Xin chào anh chị và các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube Học Pha Chế. Cà phê bạc xỉu là một trong những món cà phê truyền thống tại Việt Nam và là món đồ uống không thể thiếu trong bất cứ menu của quán cà phê nào. Hôm nay thể theo yêu cầu của một số bạn đã yêu cầu mình làm món này, mình sẽ thực hiện video chia sẻ với các bạn công thức cách làm món cà phê bạc xỉu đóng chai. Hãy cùng mình bắt tay vào làm nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ chuẩn bị những chiếc chai thủy tinh dùng để đựng cà phê. Và ở đây như các bạn thấy mình sẽ sử dụng những chiếc chai thủy tinh có dung tích là 250 ml. Đầu tiên chúng ta sẽ cần phải thực hiện thao tác tiệt trùng cho tất cả những chiếc chai thủy tinh của mình bằng nước nóng. Sau đó mình sẽ để khô cho ráo nước trên chiếc khăn này. Tiếp theo mình sẽ tiến hành ủ cà phê để lấy nước cốt cà phê. Và mình có định lượng là 100g hạt cà phê Mocha Robusta. Đây là loại cà phê trộn giữa hai loại hạt Mocha và hạt Robusta. Như vậy thành phẩm cà phê sau này của mình sẽ vừa có hương thơm của hạt cà phê Arabica, lại vừa đậm đà vị đắng của hạt cà phê Robusta. Tổng cộng mình có 100g cà phê hạt. Bước tiếp theo mình sẽ tiến hành xay hạt cà phê từ cà phê hạt trở thành cà phê bột. Và mình sử dụng dụng cụ xay hạt cà phê cầm tay này. Mình điều chỉnh dụng cụ xay cho đúng chuẩn kích thước của hạt cà phê pha phin. Sau đó mình tiến hành cho hạt cà phê vào và bắt đầu xay. Kích thước xay của hạt cà phê là rất quan trọng. Nếu xay hạt quá mịn thì cà phê của mình khi đem ủ có khả năng sẽ không chảy được do hạt cà phê quá mịn khiến phin cà phê bị tắc nghẽn. Ngược lại, nếu kích thước hạt quá thô sẽ khiến cho cà phê chảy nhanh và loãng, hương vị cà phê yếu. Vì vậy nên các bạn hãy lưu ý kích thước xay của hạt cà phê các bạn nhé. Vì dụng cụ này khá nhỏ nên mình phải xay làm nhiều lần thì mới đủ được định mức cà phê mà mình cần. Có lẽ các bạn nên lựa chọn một loại cà phê đã xay sẵn thay vì làm giống như tôi như thế này, vì nó khá là mỏi tay đấy. Nếu như các bạn muốn trải nghiệm thì hãy cứ thử đi, còn tôi thì có lẽ lần sau tôi sẽ sử dụng loại cà phê đã xay sẵn. Sau khi đã xay đủ lượng cà phê mà mình cần thì bây giờ mình sẽ đưa bột cà phê vào phin chứa và chuẩn bị tiến hành ủ cà phê. Ủ cà phê thì rất đơn giản, về cơ bản chỉ gồm có 3 bước thôi. Bước 1, châm một chút nước nóng dưới đáy phin, mục đích để bột cà phê không lọt qua lỗ phin và rơi xuống bình chứa. Bước 2, châm 100ml nước nóng trực tiếp vào bột cà phê, sau đó đậy nắp phin và đợi từ 1 đến 3 phút nhé. Giai đoạn này gọi là đánh thức hạt cà phê. Nước nóng sẽ thẩm thấu vào bột cà phê khiến cà phê nở ra. Và chúng ta sẽ thu được phần nước cốt cà phê đậm đà tại lần châm nước thứ 2. Sau khoảng 1 phút thì bây giờ mình sẽ tiến hành đưa miếng chặn phin vào bên trong và ấn nhẹ để đẩy cà phê nén xuống. Các bạn lưu ý đừng có ấn mạnh tay quá nhé. Bước 3, nhẹ nhàng châm 200ml nước nóng vào trong phin. Các bạn hãy lưu ý sử dụng nước tinh khiết và nhiệt độ nước trên 90 độ C các bạn nhé. Giờ thì mình đậy nắp phin và đợi trong khoảng 15 phút để cà phê chiết xuất hết phần nước cốt cà phê. Sau 15 phút chúng ta sẽ thu được 200ml cốt cà phê. Đậm đà và rất thơm hương vị cà phê. Bây giờ mình đã có đủ những nguyên liệu cần thiết và mình sẽ tiến hành phối trộn tất cả các thành phần vào bên trong chiếc ca nhựa này. Đầu tiên mình rót cà phê vào bên trong ca nhựa. Tiếp theo là cho 150ml sữa đặc. Sau đó mình khuấy trộn đều tay để hòa trộn cà phê cùng với sữa đặc. Và tiếp theo mình cho vào 1 lít sữa tươi nguyên kem. Tiếp tục khuấy trộn toàn bộ nguyên liệu.
Và giờ thì mình đã hoàn thành xong món cà phê bạc xỉu và chỉ còn một bước cuối cùng, đó là đóng chai mà thôi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong video hướng dẫn các bạn cách làm món cà phê bạc xỉu đóng chai. Chúc các bạn sẽ thực hiện thành công món đồ uống này. Đừng quên like, share video và subscribe kênh Học Pha Chế các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.